Hãy nghĩ về mọi thứ bạn từng biết, mọi người bạn thương yêu, mọi khoảnh khắc trong đời bạn. Tất cả đều diễn ra trên một chấm xanh nhỏ bé, lơ lửng giữa không gian vô tận. Đây là nhà, là trái đất. Từ góc nhìn của chúng ta, hành tinh này thật bao la. Nhưng trong bản giao hưởng vĩ đại của vũ trụ, nó chỉ là một đốt nhạc gần như tĩnh lặng. Câu hỏi lớn nhất mà nhân loại luôn đặt ra là vũ trụ lớn đến mức nào? Hôm nay, chúng ta sẽ bắt đầu một cuộc phiêu lưu kỳ diệu, một hành trình từ sân nhà của chúng ta cho đến tận rìa của sự tồn tại. Và trên suốt hành trình đó, chắc chắn nhận thức của bạn về hai từ rộng lớn sẽ thay đổi theo cách mà bạn không thể tưởng tượng được. Bạn đã sẵn sàng? Hãy bắt đầu từ điểm xuất phát, chính chúng ta. Trái đất, hành tinh quê hương của chúng ta, một chấm xanh bé nhỏ trôi nổi trong đại dương vũ trụ mênh mông. Đây là nơi cư ngụ của tất cả những người bạn từng biết, mọi con người từng sống, mọi câu chuyện từng được kể. Điểm dừng chân đầu tiên là người bạn trung thành của chúng ta, Mặt Trăng. Đây là vật thể đầu tiên và duy nhất ngoài trái đất mà loài người từng đặt chân đến. Mặt Trăng cách chúng ta khoảng 384.000 km. Đây thực sự là một khoảng cách khổng lồ với loài người. Nếu bằng một công nghệ tương lai nào đó mà chúng ta có thể dùng máy bay dân dụng để bay thẳng đến Mặt Trăng, thì với vận tốc trung bình 900 km/h, bạn sẽ mất hơn 17 ngày mới đến nơi. Khi các phi hành gia Apollo thực hiện hành trình đó vào những năm 1960, 1970, họ được nhìn thấy điều mà chưa con người nào từng thấy, trái đất từ xa. Từ Mặt Trăng, cả hành tinh của chúng ta trông như một viên bi xanh sáng, mong manh, trôi nổi trong khoảng không đen vô tận. Toàn bộ lịch sử loài người, mọi người mà bạn từng biết, mọi nơi bạn từng đến, tất cả đều gói gọn trong khối cầu nhỏ bé, xinh đẹp ấy. Đi xa hơn một chút để ghé thăm mặt trời, ngôi sao mang lại sự sống cho chúng ta. Mặt trời nằm cách trái đất khoảng 150 triệu km, một khoảng cách mà các nhà khoa học gọi là một đơn vị thiên văn, AU. Đây là thước đo chuẩn cho khoảng cách bên trong hệ mặt trời. Một sự thật thú vị mà không nhiều người biết, đó là ánh sáng, dù di chuyển với vận tốc khủng khiếp 300.000 km/giây, phải mất 8 phút 20 giây để đi từ mặt trời đến mắt bạn. Điều đó có nghĩa là mỗi khi bạn nhìn vào mặt trời, bạn đang thấy hình ảnh của nó từ 8 phút trước, chứ không phải hiện tại. Nếu mặt trời đột nhiên biến mất, trái đất vẫn sẽ còn sáng cho đến tận 8 phút sau. Còn nếu bạn bay đến mặt trời bằng chiếc máy bay kia, thì bạn sẽ mất khoảng 19 năm bay không ngừng. Bản thân mặt trời thì khổng lồ đến khó tin, đường kính của nó lớn gấp 109 lần trái đất. Bạn có thể nhét hơn 1 triệu trái đất vào bên trong mặt trời mà vẫn còn chỗ trống. Tiếp theo là sao Hỏa, hành tinh đỏ đã làm say mê trí tưởng tượng của loài người suốt hàng thế kỷ. Vì quỹ đạo của sao Hỏa khác với trái đất, khoảng cách giữa hai hành tinh không cố định. Khi ở gần nhất, sao Hỏa cách chúng ta khoảng 55 triệu km. Khi ở xa nhất, khoảng cách đó nhảy vọt lên 401 triệu km. Những robot mà chúng ta gửi tới sao Hỏa phải du hành từ 6 đến 9 tháng trong không gian lạnh giá, thường di chuyển với vận tốc khoảng 40.000 km/h. Khi tiếp tục đi ra ngoài, ta gặp sao Hải Vương, gã khổng lồ băng giá nằm ở rìa hệ mặt trời, cách trái đất xấp xỉ 4,5 tỷ km. Chiếc máy bay của bạn phải mất hơn 570 năm, và ánh sáng từ mặt trời phải mất hơn 4 giờ mới đến sao Hải Vương. Nếu bạn sống ở đó, mặt trời sẽ chỉ trông như một ngôi sao sáng hơn bình thường chút ít trên bầu trời mà thôi. Sao Hải Vương đánh dấu ranh giới ngoài của khu vực láng giềng trong hệ mặt trời. Nhưng hành trình của chúng ta mới chỉ bắt đầu. Năm 1977, NASA phóng 2 tàu vũ trụ tuyệt vời mang tên Voyager 1 và Voyager 2. Những nhà thám hiểm robot này được thiết kế để ghé thăm các hành tinh phía ngoài, rồi tiếp tục bay mãi, lao vào khoảng không sâu thẳm. Ngày nay, Voyager 1 là vật thể do con người chế tạo đang ở xa trái đất nhất. Nó đã du hành gần nửa thế kỷ và đi được hơn 24 tỷ km. Và đây là điều đáng kinh ngạc, Voyager 1 thực sự đã rời khỏi hệ mặt trời. Năm 2012, nó băng qua Nhật Biên, Heliopause, ranh giới nơi ảnh hưởng của mặt trời kết thúc và không gian giữa các vì sao bắt đầu. Tín hiệu vô tuyến từ Voyager 1, dù di chuyển với vận tốc ánh sáng, vẫn mất hơn 22 giờ mới về đến trái đất. Năm 1990, trước khi vĩnh viễn tắt camera để tiết kiệm năng lượng cho hành trình vô tận của mình, Voyager 1 đã quay lại trục trái đất lần cuối từ khoảng cách 6 tỷ km. Bức ảnh đó trở thành biểu tượng, chấm xanh nhạt, pale blue dot. Trái đất chỉ hiện lên như một chấm sáng bé xíu, còn nhỏ hơn cả một pixel, mờ nhạt giữa không gian vô tận. Carl Sagan đã viết: hãy nhìn lại chấm nhỏ đó, đó là nhà,
Đó là chúng ta, mọi người bạn yêu thương, mọi người bạn biết, đều sống cuộc đời của họ trên đó. Ở rìa ngoài cùng của hệ mặt trời là đám mây Oort, một khối cầu lý thuyết khổng lồ gồm vô số thiên thể băng giá. Đám mây này kéo dài tới khoảng 100.000 đơn vị thiên văn từ mặt trời. Với tốc độ hiện tại, Voyager 1 sẽ mất 300 năm nữa mới chạm đến rìa trong của đám mây Oort và 30.000 năm nữa mới thoát ra hoàn toàn. Đám mây Oort là ranh giới cuối cùng của hệ mặt trời. Vượt qua đây, chúng ta thực sự bước vào không gian giữa các vì sao. Khi rời hệ mặt trời, các con số dần trở nên khổng lồ hơn, đến mức không còn có thể dùng đơn vị thiên văn để làm thước đo, nên các nhà viên văn phải dùng đơn vị năm ánh sáng. Một năm ánh sáng là quãng đường ánh sáng đi được trong một năm, tương đương khoảng 9,5 nghìn tỷ km. Ngôi sao gần mặt trời nhất là Proxima Centauri, nằm trong hệ Alpha Centauri, một hệ gồm 3 ngôi sao, nằm cách chúng ta khoảng 41,3 nghìn tỷ km, hay 4,4 năm ánh sáng. Ngay cả khi chúng ta có thể bay với vận tốc bằng 10% tốc độ ánh sáng, điều hiện giờ vẫn còn là khoa học viễn tưởng, thì cũng phải mất 43 năm mới tới được ngôi sao hàng xóm gần nhất. Vệt dài vắt ngang bầu trời đêm mà bạn thường thấy, đó là một tập hợp khổng lồ gọi là dải ngân hà, Milky Way. Trong đó có hệ sao Alpha Centauri, mặt trời và tất nhiên có cả trái đất. Thiên hà này có hình dạng như một trong chóng khổng lồ với các nhánh xoắn ốc đầy sao quay quanh một vùng trung tâm. Dải ngân hà chứa từ 100 đến 400 tỷ ngôi sao, trải dài hơn 100.000 năm ánh sáng từ bên này sang bên kia. Hệ mặt trời của chúng ta nằm trên một nhánh xoắn ốc nhỏ, gọi là cánh tay Orion, cách trung tâm dải ngân hà 26.000 năm ánh sáng. Trong khoảng 100 năm trở lại đây, loài người đã liên tục phát đi các tín hiệu radio và truyền hình ra không gian. Những tín hiệu đó tạo thành một bong bóng bao quanh trái đất, hiện có đường kính khoảng 200 năm ánh sáng. Nhưng thiên hà của chúng ta rộng tới 100.000 năm ánh sáng, nghĩa là tín hiệu của loài người mới chỉ chạm tới 0,2% thiên hà của chính mình. Với phần lớn dải ngân hà, loài người gần như hoàn toàn vô hình và chẳng hề được biết đến. Nếu có nền văn minh nào ngoài bong bóng 200 năm ánh sáng này, họ sẽ không hề biết chúng ta tồn tại. Dải ngân hà không tồn tại đơn độc. Nó là một phần của nhóm địa phương, Local Group, một cụm gồm khoảng 54 thiên hà, trải rộng trên vùng không gian xấp xỉ 10 triệu năm ánh sáng. Thiên hà lớn nhất trong nhóm địa phương là Andromeda, với khoảng 1.000 tỷ ngôi sao, gấp đôi dải ngân hà. Và thực ra, Andromeda đang từ từ tiến lại gần và nuốt chửng chúng ta. Nhưng đừng lo, Andromeda và dải ngân hà sẽ không va chạm cho đến khoảng 4,5 tỷ năm nữa. Và khi chúng hợp nhất, quá trình đó sẽ diễn ra chậm đến mức bất kỳ dạng sống nào còn tồn tại cũng khó mà nhận ra. Nhóm địa phương chỉ là một khu phố nhỏ trong cấu trúc còn lớn hơn nhiều, siêu đám thiên hà Virgo. Siêu đám này chứa hơn 1.300 thiên hà, trải rộng trên khoảng 110 triệu năm ánh sáng. Mỗi thiên hà lại có hàng tỷ ngôi sao. Cấu trúc này giống như một thành phố vũ trụ, những tập hợp khổng lồ được giữ chặt với nhau bởi lực hấp dẫn. Nhưng ngay cả siêu đám Virgo cũng chỉ là một phần trong cấu trúc còn lớn hơn, Laniakea, trong tiếng Hawaii có nghĩa là thiên đường vô biên. Laniakea chứa hơn 100.000 thiên hà, trải rộng trên 520 triệu năm ánh sáng. Ở trung tâm Laniakea là đại trình hấp dẫn, Great Attractor, một vùng không gian bí ẩn tạo ra lực hút khổng lồ, kéo cả các cụm thiên hà về phía mình như những dòng sông vũ trụ đổ về đại dương. Trong không gian mênh mông này, dải ngân hà, nhóm địa phương và thậm chí cả siêu đám Virgo cũng chỉ là những mảnh ghép nhỏ bé. Khi phóng to ra tới quy mô lớn nhất có thể, ta chạm đến ranh giới của vũ trụ quan sát được, khối không gian hình cầu mà từ đó ánh sáng đã kịp đến với chúng ta kể từ vụ nổ lớn, Big Bang. Vũ trụ quan sát được có đường kính vào khoảng 93 tỷ năm ánh sáng. Câu hỏi đặt ra là, làm sao vũ trụ có thể lớn hơn tuổi của chính nó là 13,8 tỷ năm? Câu trả lời, bản thân không gian đã giãn nở kể từ vụ nổ lớn, kéo giãn khoảng cách giữa các vật thể trong khi ánh sáng vẫn đang di chuyển. Giống như khi bạn vẽ hai chấm lên quả bóng bay, rồi thổi bóng lên, hai chấm sẽ xa nhau hơn dù không di chuyển trên bề mặt bóng. Bên trong vũ trụ quan sát được, các nhà thiên văn ước tính có ít nhất 2.000 tỷ thiên hà, mỗi thiên hà chứa hàng tỷ hoặc hàng nghìn tỷ ngôi sao. Tổng số ngôi sao trong vũ trụ quan sát được vào khoảng 10 mũ 24, tức là số 1 kèm theo 24 con số không phía sau. Một con số lớn đến mức hoàn toàn vô nghĩa trong đời sống hàng ngày, nhiều hơn tổng số hạt cát đang hiện diện trên trái đất. Và đây mới là phần ngoạn mục nhất. Vũ trụ quan sát được có thể chỉ là một phần nhỏ bé của toàn bộ vũ trụ thực sự. Có thể tồn tại những vùng không gian khổng lồ nằm ngoài tầm nhìn của chúng ta, những vùng đang giãn nở ra xa với vận tốc nhanh hơn cả ánh sáng, khiến ánh sáng từ đó sẽ không bao giờ kịp tới trái đất. Một số nhà khoa học cho rằng vũ trụ có thể là vô hạn, trải dài mãi mãi theo mọi hướng, không có điểm kết thúc. Những người khác tin rằng vũ trụ là hữu hạn, nhưng vẫn lớn đến mức không thể tưởng tượng, có lẽ lớn hơn hàng nghìn,
thậm chí hàng triệu lần phần mà chúng ta quan sát được. Sự thật là chúng ta không biết, và có lẽ sẽ không bao giờ biết. Khi kết thúc chuyến hành trình xoắn não từ trái đất ra tới rìa của phần vũ trụ mà chúng ta biết, chúng ta nhận ra một điều sâu sắc về vị trí của mình. Chúng ta bắt đầu từ một hành tinh đá nhỏ bé, quay quanh một ngôi sao bình thường ở vùng rìa của một thiên hà có vẻ cũng rất bình thường. Rồi chúng ta khám phá rằng thiên hà này lại chỉ là một phần của những cấu trúc ngày càng lớn hơn và lớn hơn nữa. Vũ trụ rộng lớn đến mức gần như không thể hiểu nổi, tràn ngập những điều kỳ diệu vượt xa trí tưởng tượng. Thế nhưng, bằng một cách nào đó, trên một thế giới nhỏ bé trong đại dương vũ trụ ấy, vật chất đã tự sắp xếp thành những sinh vật sống có khả năng tự hỏi về tất cả những điều này. Chúng ta chỉ là những đốm ý thức bé xíu trong một biển không gian và thời gian vô tận. Nhưng chúng ta đặc biệt, có lẽ là những sinh vật duy nhất trong khu phố vũ trụ có khả năng cảm nhận trọn vẹn vẻ đẹp choáng ngợp và quy mô khó tưởng tượng của vũ trụ. Hành trình này dạy cho chúng ta cả sự khiêm nhường lẫn kinh ngạc theo những cách ngang bằng nhau. Chúng ta nhỏ bé đến khó tin, một chấm bụi giữa vô cực. Nhưng đồng thời, chúng ta cũng vô cùng đặc biệt. Những sinh vật có khả năng nhìn ra ngoài bầu trời và tự hỏi vũ trụ lớn đến mức nào. Mỗi lần chế tạo được những chiếc kính thiên văn tốt hơn, hay nghĩ ra những cách mới để nghiên cứu vũ trụ, chúng ta lại phát hiện ra rằng thực tại còn kỳ lạ và tráng lệ hơn nhiều so với những gì mình từng dám mơ tưởng. Chúng ta đang sống trong một kỷ nguyên khám phá chưa từng có, nơi loài người mới chỉ bắt đầu cảm nhận được quy mô thực sự của tất cả những gì tồn tại. Và câu trả lời cho câu hỏi vũ trụ lớn đến mức nào vẫn còn đó, đang chờ đợi chúng ta khám phá. Cảm ơn bạn đã cùng tôi thực hiện hành trình kỳ diệu này. Đừng quên đăng ký kênh để xem thêm những video khám phá vũ trụ thú vị.